em nhé. Hôm nay em đang bàn giao con máy cắt nhôm hai đầu motor tử bán cho công ty Phú Bình, chuyên sản xuất ghế rồi cắt nhôm vuông chéo ok luôn. Vừa kết xong cắt chéo nhôm vuông 40 vuông 60 dày các em nhé. Cắt thêm cắt rất là đẹp, hàng bóng luôn, không bao viên. Cắt xong hết rồi, rút hết điện rồi, nó cắt từ bóng đèn xong rồi, rất là đẹp. Sụp rộng lắm anh em này, làm bàn ghế ấy. Không kilo chuyên làm ghế. Chú ấy có cả máy thổ ở đây nhưng mà vẫn mua thêm cả máy chế. Cắt nhôm hai đầu. Anh em cần một dàn máy như này lên với em nhé. 0982 796 966 0988 991 652.